Nhà máy Zaporizhzhia bị pháo kích, Ukraine kêu gọi NATO bảo vệ cơ sở điện hạt nhân của nước này. Nga nói tình hình ở nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia sát bờ vực thảm họa. Cựu sĩ quan Anh chỉ ra việc NATO bảo vệ Zaporizhzhia là phi thực tế, có thể dẫn đến Thế chiến thứ ba. Đáng chú ý, người Ukraine có thể chịu cảnh mất điện đến cuối tháng 3 2023. Belarus nói vụ tên lửa rơi ở Ba Lan là sự khiêu khích có chú ý. Trung Đông cũng đang nổi lửa, Thổ Nhĩ Kỳ mở chiến dịch tại Syria, tiêu diệt 184 phiến quân người Kurd. Chiến đấu cơ Thổ Nhĩ Kỳ tấn công trung tâm huấn luyện của Mỹ tại Syria. Ở diễn biến khác, lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản bảo vệ tàu chiến Mỹ Úc tập trận. Xe ô tô lao vào cửa hàng Apple, ít nhất một người thiệt mạng. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức mới nhất liên quan đến cuộc xung đột giữa Nga-Ukraine cùng nhiều diễn biến đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Reuters đưa tin hôm 21 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã kêu gọi các thành viên NATO bảo vệ các nhà máy điện hạt nhân của nước này khỏi các cuộc phá hoại của Nga. Thông điệp trên được ông đưa ra một ngày sau khi nhà máy Zaporizhzhia hiện do Moscow kiểm soát bị pháo kích dữ dội. Phát biểu qua hình thức trực tuyến tại Hội đồng Nghị viện NATO ở Madrid, ông Zelensky nói, tất cả quốc gia đều nỗ lực không để bất kỳ sự cố nguy hiểm nào xảy ra tại các cơ sở hạt nhân. Chúng cần được bảo vệ khỏi sự phá hoại của Nga. Được biết, nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia do Nga kiểm soát ở miền nam Ukraine đã bị pháo kích vào hôm 19 và 20 tháng 11. Điều này làm dấy lên mối lo ngại về khả năng xảy ra thảm họa hạt nhân như vụ nổ nhà máy hạt nhân Chernobyl vào năm 1986. Nga và Ukraine đổ lỗi cho nhau về các vụ pháo kích. Reuters không thể xác minh độc lập bên nào chịu trách nhiệm các đợt tấn công hồi cuối tuần qua. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA cho biết, các cuộc tấn công như vậy có nguy cơ gây ra thảm họa lớn. Trong bài phát biểu tại Madrid, ông Zelensky cũng kêu gọi EU áp đặt các biện pháp trừng phạt mới lên Moscow giữa lúc Nga tấn công nhiều cơ sở hạ tầng dân sự quan trọng của Kiev. Nga bác bỏ việc cố ý nhắm mục tiêu vào dân thường, nhưng thừa nhận chiến dịch của nước này đang tập trung vào hạ tầng năng lượng và các cơ sở khác tại Ukraine. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết, tình hình tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia đang sát bờ vực thảm họa sau các cuộc pháo kích, theo TASS đưa tin hôm 22 tháng 11. Các cuộc tấn công vào hôm 19 tháng 11 nhắm vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia được tiến hành bởi vũ khí có cỡ nòng 155mm của NATO. Đến ngày 20 tháng 11, các cơ sở lưu trữ chất thải phóng xạ bị pháo kích. May mắn thay, không có thiệt hại nghiêm trọng nào xảy ra, phóng xạ không bị rò rỉ. Tuy nhiên, tình hình hiện đang ở ngưỡng nguy cấp và có thể dẫn đến thảm họa do chính con người gây ra, bà nói. Nữ phát ngôn viên gay gắt, sau thời gian ngắn tạm lắng, Ukraine tiếp tục đùa với lửa, có hành động khiêu khích thô bạo và liều lĩnh. Bà Zakharova nhắc lại rằng, Nga đã liên lạc với thư ký của IAEA kể từ khi Ukraine bắt đầu các cuộc tấn công vào nhà máy Zaporizhzhia. Sau các đợt tấn công mới nhất, Moscow đã chuyển tất cả dữ liệu thu được cho IAEA, bao gồm hình ảnh và video ghi lại hậu quả của các đòn pháo kích. Như cách mà chúng tôi đã làm trước đây, Nga đã yêu cầu thông báo cho các quốc gia thành viên của IAEA, bà nói. Nữ phát ngôn viên nhấn mạnh thêm, cộng đồng quốc tế nên biết được kẻ đứng sau các vụ tấn công. Điều này đặc biệt quan trọng trong bối cảnh Kiev không ngừng cáo buộc Nga là bên nã pháo. Theo bà Zakharova, việc Kiev tấn công nhà máy gần như xảy ra ngay sau khi phiên họp thường kỳ của Hội đồng Thống đốc IAEA tập trung vào tình hình tại các cơ sở hạt nhân của Ukraine. Bà còn chỉ ra, Phần Lan và Canada đã soạn dự thảo nghị quyết khác chống lại Nga trong phiên họp gần đây của IAEA. Bằng cách đó, phương Tây một lần nữa tỏ rõ sự gian dối, tiếp tay để Ukraine thực hiện những điều điên rồ, gây ra thiệt hại khó có thể khắc phục cho nhà máy Zaporizhzhia. Trên thực tế, phương Tây là đồng phạm của Ukraine. Khi được phương Tây viện trợ vô hạn, Ukraine không hề kiềm chế hành động, ngay cả khi đại diện IAEA, những người sẵn sàng mạo hiểm tính mạng của mình ở Zaporizhzhia để đến cơ sở này kiểm soát. Bà kêu gọi ban thư ký IAEA nêu tên rõ ràng và dứt khoát bên nã pháo nhà máy, thay vì lên án và kêu gọi chấm dứt các cuộc tấn công một cách chung chung. Nếu không, Kiev sẽ không ngừng các hành động của mình. Trước tình hình trên, chia sẻ với Sky News, cựu sĩ quan tình báo của quân đội Anh
Philip Igram nói rằng việc các lực lượng NATO bảo vệ nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia là điều không thực tế. Đánh giá trên được ông Igram đưa ra khi Tổng thống Ukraine kêu gọi NATO bảo vệ cơ sở này. Vị cựu sĩ quan nói, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã kêu gọi NATO bảo vệ nhà máy Zaporizhzhia. Trên thực tế, điều đó sẽ không bao giờ xảy ra, vì sẽ khiến cho quân đội NATO đối đầu trực tiếp với lực lượng Nga. Đáng chú ý, ông Igram lưu ý, diễn biến trên sẽ dẫn đến việc các nước phải cùng xem xét kịch bản xảy ra chiến tranh thế giới thứ ba. Ở diễn biến khác, Reuters cho biết lãnh đạo đơn vị cung cấp năng lượng lớn của Ukraine hôm 21 tháng 11 cảnh báo người dân nước này nhiều khả năng phải sống trong cảnh mất điện ít nhất cho đến cuối tháng 3. Thông tin trên được đưa ra giữa lúc chính phủ Ukraine bắt đầu sơ tán người dân ở Kherson đến các khu vực khác khi mùa đông bút giá bắt đầu. Trước đó, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết một nửa cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine đã bị hư hại do các cuộc tấn công của Nga. Hàng triệu người chịu cảnh không điện, không nước khi đông đến, nhiệt độ xuống dưới mức đóng băng. Ông Sergei Kovalenko, lãnh đạo Yatno, đơn vị tư nhân cung cấp năng lượng cho thủ đô Kiev nói, nhân viên của đơn vị đang gấp rút hoàn thành sửa chữa lưới điện trước khi thời tiết giá lạnh ập đến. Tôi muốn mọi người hiểu rằng người dân Ukraine rất có thể sẽ phải sống trong tình trạng mất điện, ít nhất là cho đến cuối tháng 3. Hãy chuẩn bị chăn, áo ấm. Ông Kovalenko viết trên Facebook. Tình trạng mất điện gần như xảy ra hàng ngày tại tất cả khu vực của Ukraine. Nhà điều hành lưới điện ở Energo cho biết, kế hoạch tạm ngừng cấp điện sẽ được đưa ra vào hôm 22 tháng 11. Ông Kovalenko nói thêm rằng, các lệnh hạn chế phân phối nguồn điện đã được các đơn vị điều hành lưới điện thiết lập vào hôm 21 tháng 11, khiến hơn 950.000 khách hàng bị cắt điện. Những diễn biến trên xảy ra giữa lúc chính phủ đang sơ tán người dân ở thành phố Kherson đến các khu vực có cơ sở hạ tầng tốt hơn, cung cấp chỗ ở miễn phí cho họ. Kherson hiện đang trong tình trạng hầu như không có điện và nước sinh hoạt. Hôm 21 tháng 11, Tổng thống Zelensky tiếp tục kêu gọi người dân tiết kiệm năng lượng. Theo TASS, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov trước đó nói rằng, việc Ukraine mất điện và liên tục bị Moscow tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng là do nước này không sẵn sàng đàm phán với Nga. Trong bài phát biểu kỷ niệm Ngày Nhân phẩm và Tự do của Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky nói rằng, người dân đất nước ông có thể sống không tiền, chứ không thể không có tự do. Ông Zelensky đã ca ngợi công dân Ukraine là những người vô cùng kiên cường và đã cho thế giới thấy phẩm giá của mình. Mọi người đã thấy chúng ta là những người như thế nào. Chúng ta sẵn sàng chiến đấu đến cùng, hiên ngang cho đến cùng và không đánh mất phẩm giá của mình, ông nói. Người dân Ukraine dũng cảm, giữ vững niềm tin vào bản thân và có tinh thần đoàn kết. Họ không để mất tự do, độc lập, không để mất đất nước. Chúng ta có thể không có tiền, không có ga, không có nước nóng, không có đèn, nhưng không thể không có tự do. Điều đó không hề thay đổi, nhà lãnh đạo nhấn mạnh. Được biết, Ngày Nhân phẩm và Tự do đánh dấu kỷ niệm cách mạng Cam năm 2004 và cách mạng nhân phẩm năm 2013 của Ukraine. Liên quan đến vụ tên lửa rơi vào lãnh thổ Ba Lan, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã tuyên bố vụ việc là một hành động khiêu khích có chủ ý chống lại đất nước của ông và đồng minh Nga, theo Reuters đưa tin. Tuần trước, một tên lửa đã đánh trúng một hầm chứa ngũ cốc ở ngôi làng Prigozhin ở phía đông Ba Lan, gần biên giới Ukraine, khiến cho 2 công dân Ba Lan thiệt mạng. Ban đầu, Bộ Ngoại giao Ba Lan cho biết tên lửa được sản xuất tại Nga. Tuy nhiên, sau đó, Tổng thống Andrzej Duda nói rằng các quan chức nước này không có bằng chứng tên lửa bắn từ phía Nga. Hôm 21 tháng 11, nhà lãnh đạo Belarus cho biết chính quyền Ba Lan và Ukraine cố tình leo thang căng thẳng. Hãng thông tấn Beta của Belarus dẫn lời ông Lukashenko nói rằng hai nước này đã khơi mào, sau đó lại âm thầm khép lại mọi chuyện một cách lén lút như những kẻ trộm. Thậm chí câu chuyện tên lửa rơi ở Ba Lan không được phương Tây nhắc đến. Cả Ba Lan và Ukraine đều tiếc rằng đó không phải là tên lửa của Nga. Họ cần yếu tố để khiêu khích Moscow và Minsk leo thang căng thẳng, ông nói. Nhà lãnh đạo tiếp tục nghi hoặc tại sao vụ việc lại xảy ra đúng thời điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh G20. Giới lãnh đạo Ba Lan có nghĩa vụ phải nói cho người dân biết sự việc đã xảy ra như thế nào, tại sao lãnh thổ Ba Lan bị xâm phạm, ai đã lên kế hoạch cho điều này. Tại sao tên lửa đó ban đầu được cho là bắn từ phía đông lại quay đầu về phía tây? Tại sao nó được phóng vào thời điểm không có tên lửa của Nga hoạt động? Ông lưu ý thêm.
Chuyển sang tình hình lò lửa ở Trung Đông, theo Reuters, trong ngày 20 và 21 tháng 11, Thổ Nhĩ Kỳ đã mở các chiến dịch không kích và tấn công trên bộ tại miền Bắc Syria. Kết quả loại bỏ được 184 phiến quân thuộc lực lượng công dân người Kurd. Chiến dịch này diễn ra một tuần sau vụ đánh bom ở trung tâm Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ, xảy ra vào ngày 13 tháng 11, khiến cho 6 người thiệt mạng. Ankara đã cáo buộc các nhóm thuộc đảng công nhân người Kurd, gọi tắt là PKK, đứng sau vụ kinh hoàng nói trên. Tuy nhiên, tổ chức đảng công nhân người Kurd PKK và nhóm dân quân người Kurd ở Syria, gọi tắt là YPG, mà Thổ Nhĩ Kỳ cáo buộc là một nhánh của PKK, đã phủ nhận các cáo buộc. Các quan chức an ninh cấp cao Thổ Nhĩ Kỳ nói với Reuters rằng các lực lượng vũ trang của họ vẫn đang đáp trả và các chiến đấu cơ tiếp tục tấn công vào các mục tiêu ở miền Bắc Syria. Kênh truyền hình Al Mayadeen có trụ sở tại Liban đưa tin, các máy bay chiến đấu của Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành một cuộc không kích nhằm vào trung tâm huấn luyện Mỹ tại tỉnh Al-Hasakat, đông bắc Syria. Đây là nơi các chiến binh người Kurd thuộc lực lượng dân chủ Syria, gọi tắt là SDF, được các chuyên gia quân sự Mỹ đào tạo, thông tin do TASS đăng tải. Theo kênh Al Mayadeen, chưa ghi nhận có thương vong sau vụ tấn công. Kể từ năm 2015, Mỹ đã hỗ trợ nhóm lực lượng dân chủ Syria, gọi tắt là SDF, chiến đấu chống lại nhóm nhà nước Hồi giáo IS, trong khi Liên bang Nga đã đặt nhóm này ngoài vòng pháp luật. Lực lượng công nhân người Kurd kiểm soát 27% lãnh thổ Syria. Tổ chức này đã cho phép Bộ Chỉ huy Mỹ thiết lập 9 căn cứ quân sự ở các khu vực phía đông bắc đất nước. Bên cạnh đó, Washington còn xây dựng 4 căn cứ nằm gần các mỏ dầu ở tỉnh Deir ez-Zor và 5 căn cứ khác nằm ở tỉnh Al-Hasakat, nơi sản xuất lúa mì lớn nhất cả nước. Hãng thông tấn TASS dẫn lời Fahrettin Altan, giám đốc truyền thông của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng phương Tây đang trực tiếp hoặc gián tiếp gây bất ổn cho Thổ Nhĩ Kỳ thông qua việc hỗ trợ những kẻ cực đoan. Trong một bài đăng trên Twitter, ông Altan nói, các đồng minh phương Tây đang trực tiếp và gián tiếp cố gắng gây bất ổn cho Thổ Nhĩ Kỳ. Họ cần suy nghĩ cẩn trọng trong việc hỗ trợ các nhóm người Kurd, tổ chức mà Ankara coi là nhóm cực đoan, bởi sự trợ giúp của họ khiến cho người dân Thổ Nhĩ Kỳ vô tội thiệt mạng. Bên cạnh đó, ông Altan cũng chỉ trích những lập luận của phương Tây về việc mượn tay nhóm phiến quân này tiêu diệt nhóm cực đoan khác. Lập luận chiến lược của họ là một trò hề, và đây không phải là cách chống phần tử cực đoan, ông Altan viết. Không thể chống lại những kẻ cực đoan theo cách như vậy. Điều này chỉ có thể thực hiện thông qua một liên minh giữa các quốc gia, vị quan chức chỉ ra. Chúng tôi sẽ truy đuổi những nhóm phiến quân bất cứ nơi nào có thể. Chúng tôi sẽ không từ bỏ. Việc hỗ trợ cũng như đào tạo và cung cấp vũ khí sẽ không thể ngăn cản chúng tôi khỏi cuộc chiến này. Chúng tôi sẽ đánh bại các nhóm phần tử cực đoan, và đây là lời hứa của chúng tôi. Ông Altan cam kết. Những bên đã cố thuyết phục Thổ Nhĩ Kỳ trong suốt những năm qua rằng các nhóm phiến quân PKK, DYD, YPG ở miền Bắc Syria không phải là mối đe dọa đối với Ankara phải suy xét lại. Nhóm này đã đối đầu với đất nước chúng tôi hơn 40 năm qua và đang tiếp tục là mối đe dọa trực tiếp đối với an ninh quốc gia chúng tôi, vị quan chức viết. Chính sách của phương Tây đối với Syria đã sụp đổ. Đất nước này tiếp tục tạo ra chủ nghĩa cực đoan và các mối đe dọa đối với khu vực. Cuộc chiến chống phiến quân của chúng tôi sẽ tiếp tục bất kể như thế nào và chúng tôi sẽ không thỏa hiệp, ông Altan khẳng định. Thị trấn Al-Kapna của Thổ Nhĩ Kỳ nằm ở biên giới giáp với Syria đã bị pháo kích vào hôm 20 tháng 11, khiến cho 3 binh sĩ bị thương. Đây có thể là đòn đáp trả chiến dịch Glassoi của Thổ Nhĩ Kỳ trong hôm 20 tháng 11, sau khi Ankara điều động hơn 50 máy bay và 20 máy bay không người lái tham gia chiến dịch xuyên biên giới ở Iraq và Syria. Các phương tiện truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ cáo buộc các nhóm PKK và YPG gây ra vụ pháo kích. Không dừng lại ở đó, ít nhất là 5 quả rocket đã được triển khai nhắm vào thành phố Kakamis của Thổ Nhĩ Kỳ, đánh trúng một trường học và một số tòa nhà dân cư, khiến cho 3 người thiệt mạng vào hôm 21 tháng 11 vừa qua. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác. Theo TASS, thông tin được đăng tải trên trang web của Điện Kremlin hôm 21 tháng 11 cho biết, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chúc mừng Tổng thống Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev tái đắc cử. Ông Putin nhấn mạnh, hai nước sẽ tiếp tục thắt chặt quan hệ đồng minh. Ngài đã được người dân vô cùng tin tưởng, đó là cơ hội để Ngài thúc đẩy các chính sách phát triển đất nước. Ông Putin bày tỏ thông điệp điện đàm với nhà lãnh đạo Kazakhstan. Ông chủ Điện Kremlin cũng chúc ông Tokayev đạt được nhiều thành công trong thời gian tới.
Được biết, Kazakhstan đã tổ chức cuộc bầu cử tổng thống vào ngày 20 tháng 11. Theo dữ liệu sơ bộ từ Ủy ban bầu cử trung ương nước này, Tổng thống đương nhiệm Tokayev đã giành được hơn 80% phiếu bầu. Ban đầu, Kazakhstan dự kiến tổ chức bầu cử tổng thống vào năm 2024. Tuy nhiên, ông Tokayev đã thông báo về một cuộc bầu cử nhanh vào ngày 1 tháng 9. Đến ngày 17 tháng 9, ông ký một đạo luật sửa đổi hiến pháp quy định một nhiệm kỳ tổng thống duy nhất kéo dài 7 năm. Theo NHK, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết, một tàu của lực lượng phòng vệ hàng hải nước này, gọi tắt là MSDF, đã bảo vệ các tàu hải quân Mỹ và Úc trong một cuộc tập trận ba bên. Bộ cho biết đây là lần đầu tiên MSDF tham gia bảo vệ tàu chiến của hai quốc gia một lúc. Cụ thể, lực lượng đã tháp tùng 4 tàu tham gia cuộc tập trận diễn ra ở ngoài khơi bờ biển Thái Bình Dương của Nhật Bản vào hôm 19 và 20 tháng 11. Theo yêu cầu của quân đội Mỹ và Úc, một tuyên bố chung sau cuộc họp của Bộ trưởng Quốc phòng ba nước hồi tháng 6 cho biết, các nhiệm vụ bảo vệ tàu chiến được thực hiện để đảm bảo an toàn và sự ổn định của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Theo Bộ Quốc phòng Nhật, Tokyo đã bắt đầu nhận nhiệm vụ bảo vệ cho quân đội Mỹ vào năm 2017 và quân đội Úc vào năm 2021. Lần hợp tác mới nhất đã cho thấy khả năng phối hợp giữa ba nước đã cải thiện. Đây là nền tảng cho các hoạt động chung trong tương lai. Các nhà chức trách Mỹ cho biết, một chiếc xe thể thao đa dụng đã đâm vào một cửa hàng bán lẻ của Apple gần thành phố Boston, bang Massachusetts của Mỹ vào sáng ngày 21 tháng 12, khiến cho một người thiệt mạng và ít nhất là 16 người khác phải nhập viện. Video được Reuters đăng tải cho thấy lỗ hổng lớn trên cửa sổ của cửa hàng nằm ở trung tâm mua sắm ngoài trời Higham, cách thành phố Boston khoảng 15 dặm về phía nam. Công tố viên quận Plymouth Timothy Roos cho biết, trước đó một chiếc ô tô hiệu SUV màu đen đã di chuyển với tốc độ chưa xác định, bất ngờ lao vào cửa hàng trên và đâm vào nhiều người. Theo ông Roos, có 16 người đã được đưa đến bệnh viện. Giới chức đang điều tra vụ việc. Hiện vẫn chưa rõ tài xế chiếc ô tô nói trên có bị thương hay không. Hôm 21 tháng 11, mưa lớn đã gây ra lũ lụt ở các vùng phía bắc quốc gia Balkan, Albania, khiến cho nhiều ngôi làng bị nhấn chìm. Nhà thờ Hồi giáo ở thị trấn Kotra đã bị nước lũ bao vây và một cây cầu gần đó đã bị phá hủy một phần. Một số trường học phải đóng cửa. Đơn vị ứng phó khẩn cấp của Albania đã tiến hành sơ tán người dân gần thị trấn Kotra. Được biết, Albania vốn là quốc gia phụ thuộc vào sản lượng thủy điện, nhưng trong năm 2022, nước này đã hứng chịu nhiều đợt hạn hán tồi tệ và phải nhập khẩu năng lượng nhiều hơn. Công ty điện lực nhà nước KES cho biết, lượng mưa kéo dài suốt 24 giờ khiến cho các hồ chứa nước bị đầy. Dù vẫn đang sản xuất hết công suất, nhưng đơn vị phải xả bớt nước để tránh vỡ đập. Tin tức vừa rồi đã kết thúc chương trình hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.